Chào mừng mọi người đã đến với TCT Channel, hôm nay mình sẽ làm video về Bruno trong Pokemon nhé. Bruno, hay có tên gọi tiếng Nhật là Shiba, một huấn luyện viên hệ giác đấu và là thành viên của Tứ Thiên Vương Indigo. 1. Trong trò chơi, anh là thành viên thứ hai của Tứ Thiên Vương Kanto. Anh nuôi bảo bối thần kỳ hệ giác đấu, sống cùng chúng và huấn luyện chúng. Anh tham gia Tứ Thiên Vương vì mong muốn thách đấu những huấn luyện viên giỏi nhất. Mặc dù anh huấn luyện Pokemon giác đấu, anh ấy cũng thường sử dụng Oni và dạng tiến hóa của nó. Bảo bối thần kỳ mạnh nhất của anh luôn là Pokemon đặc trưng của mình là Machamp. Anh thường xuyên đến thăm quần đảo Sevi. Anh và bảo bối thần kỳ của mình sử dụng Ember Spa trên quần đảo thứ nhất và anh ghé thăm quần đảo thứ hai để mua Ray Candy Bar. Anh đã từng tập luyện với Broly, một trưởng hội quán hệ giác đấu đến từ Hoenn. Trong bảo bối thần kỳ vàng, bạc pha lê, trái tim vàng và linh hồn bạc, anh tiếp tục là thành viên của Tứ Thiên Vương sau khi tăng vị trí lên một cấp. 2. Trong hoạt hình, anh xuất hiện trong khoảng tập thứ 71. Trong khi Ash đang chuẩn bị cho hội nghị cao nguyên Indigo, cậu phát hiện ra rằng anh đang tập luyện tại ngọn núi Hideaway gần thị trấn quê hương của mình. Takeshi rất hào hứng với viễn cảnh được gặp anh, tin rằng anh sở hữu một loại kỹ thuật bí mật nào đó là chìa khóa thành công của mình, vì vậy nhân vật chính cùng hai người bạn của mình đã ra ngoài gặp anh. Trên đường đi, họ biết được rằng ngọn núi là nhà của một Oni lớn hơn bình thường. Sau khi anh cứu cả nhóm khỏi rắn đá khổng lồ, nhân vật chính và Takeshi đã cầu xin anh nhận họ làm học sinh. Anh đồng ý, với điều kiện nhân vật chính và Takeshi sẽ làm bất cứ điều gì anh nói. Anh sau đó bảo họ chặt củi, gánh nước, đẽo đũa cùng những công việc khác. Trong quá trình đào tạo này, Kasumi bắt đầu nghi ngờ anh là đồ dởm. Không muốn tin rằng anh không có bất kỳ loại tài năng đặc biệt nào, Takeshi quyết định chứng minh sức mạnh của anh bằng cách làm anh ta ngạc nhiên bằng một cuộc tấn công lén lút. Anh ấy cho rằng phản xạ của anh sẽ rất tuyệt vời, anh sẽ ngăn chặn anh ấy một cách dễ dàng. Tuy nhiên, điều này đã không xảy ra và anh ấy gần như đã đánh anh bất tỉnh. Anh thừa nhận rằng mình không biết bất kỳ kỹ thuật bí mật nào về cách huấn luyện bảo bối thần kỳ và chỉ muốn có ai đó làm vô số công việc cho mình, do đó đã phá vỡ hình ảnh của Takeshi về anh. Sau đó, cả nhóm lại bị truy đuổi bởi con rắn đá khổng lồ. Với kỹ năng thể lực của mình, anh đã cứu được nhân vật chính khỏi bị nó đâm trúng, sau đó lừa rắn đá tự đập vào đầu mình bằng chính cái đuôi của nó. Khi rắn đá đã bình tĩnh lại, anh có thể kiểm tra nó và phát hiện ra rằng lý do cho hành vi hung hăng của nó là do một nhím cát mắc kẹt giữa các tảng đá của nó. Sau khi anh loại bỏ nhím cát, anh trở nên biết ơn đến mức nó sẵn sàng để mình bị bắt bởi anh. Anh sau đó nói với cả nhóm rằng bí mật thực sự duy nhất đằng sau việc huấn luyện bảo bối thần kỳ là người huấn luyện và bảo bối thần kỳ của họ nên quan tâm lẫn nhau. 3. Tính cách, anh được nhiều người hâm mộ coi là một cá nhân khắc kỷ luôn làm việc chăm chỉ. Mặc dù nhân vật chính và những người bạn của cậu ấy đã biết rằng hình ảnh này thực tế là sai, nhưng anh thực sự sở hữu sức mạnh thể chất và sự nhanh nhẹn siêu phàm. Nhóm cũng đã chứng kiến sức mạnh tham vọng và quyết tâm thực sự của các thành viên Tứ Thiên Vương. Anh dành thời gian để thiền định để trau dồi kỹ năng của mình, điều này làm tăng thêm sự rõ ràng và trí tuệ cho tính cách của anh. Anh thừa nhận chiến lược thành công của anh chỉ đơn giản là bắt những bảo bối thần kỳ mạnh. Anh tiếp tục giải thích rằng bí mật thực sự đằng sau việc huấn luyện bảo bối thần kỳ là người huấn luyện và bảo bối thần kỳ của họ nên quan tâm đến nhau. Trong nguồn gốc bảo bối thần kỳ, anh xuất hiện chớp nhoáng trong file 4, rồng phun lửa. Người ta thấy anh bị Red thách thức và đánh bại, cho phép cậu tiếp tục thách đấu Agatha. Trong thế hệ bảo bối thần kỳ, anh xuất hiện trong tập 3. Lần đầu tiên người ta thấy anh nói về Blue, huấn luyện viên đầu tiên sau một thời gian dài thu thập được 8 huy hiệu hội quán cùng với phần còn lại của Tứ Thiên Vương Kanto vùng đất đầu tiên. Sau đó, anh là thành viên thứ hai của Tứ Thiên Vương bị Blue thách thức. Cuối cùng, anh và Machamp của mình đã bị đánh bại bởi huấn luyện viên trẻ tuổi một cách tương đối dễ dàng, khiến anh rất sốc và cậu được phép chuyển đến phòng của Tứ Thiên Vương hệ ma. 4. Trong truyện tranh, quá khứ, như trong các trò chơi thế hệ 3, anh đã từng tập luyện với trưởng hội quán của Hoenn tại thị trấn Beaufort. Chương đỏ, lục và lam. Anh cùng với phần còn lại của Tứ Thiên Vương vùng đất đầu tiên ban đầu, lần đầu tiên xuất hiện tại chương 40, quan sát trận chiến của Red và Blue tại Liên minh Indigo. Chương vàng, 2 năm sau, anh được giới thiệu chính xác trong chương này, nơi anh được tiết lộ là đã gửi một lá thư thách đấu Red đến gặp và chiến đấu với anh ta tại ngọn núi mặt trăng. Hai huấn luyện viên gặp nhau và bắt đầu chiến đấu, cậu vui vẻ nhận xét rằng đây là trận chiến thú vị đầu tiên mà mình có trong 3 năm. Tuy nhiên, ở giữa trận chiến, phần còn lại của Tứ Thiên Vương xuất hiện, nói với cậu về kế hoạch quét sạch con người khỏi hành tinh và tạo ra một điều không tưởng cho bảo bối thần kỳ. Cậu từ chối lời đề nghị tham gia cùng họ, nhưng sau đó bị tấn công bởi cả 4 người cùng nhau, với việc Tứ Thiên Vương hệ ma sử dụng sức mạnh kiểm soát tâm trí hệ ma của bà để buộc anh cũng tấn công Red. Cậu cuối cùng đã bị đóng băng trong băng bởi Lorelei, chỉ có Pikachu của cậu xoay sở để thoát khỏi nó. Sau đó, tại căn cứ của Tứ Thiên Vương trên đảo Ceres, Bill và Trung úy Sớt chạm trán với gần một dòng sông có tính axit, với hai rắn đá hoang dã đóng vai trò là cầu nối. Trận chiến diễn ra với anh đứng trên một Oni và đối thủ của anh ta đứng trên bên kia. Khi Elo và Blaine xuất hiện, người ta cũng tiết lộ rằng anh đã dựng một hàng rào cách âm ở cửa hang để ngăn chặn bất kỳ kẻ xâm nhập nào vào và làm gián đoạn trận chiến. Bill và Trung úy Sớt cuối cùng đã chiếm thế thượng phong bằng cách kết hợp bom trứng và Barat của Tamatama với tự hủy của Marumin, khiến anh rơi khỏi rắn đá, trong khi Trung úy Sớt sử dụng recoil của mình để tạo ra một trường lực cho chính anh ta và Bill lơ lửng trong đó. Anh được cứu bởi các chi đang duỗi ra của Sawamura, và sau đó một thời gian ngắn một lần nữa bị đặt dưới sự kiểm soát tâm trí của Tứ Thiên Vương hệ ma cố gắng làm Trung úy Sớt và Bill rơi vào axit bên dưới. Tuy nhiên, họ đã được cứu bởi sự xuất hiện của Red, người mà sự hiện diện của anh ta đã khiến anh mất kiểm soát tâm trí, và họ chọn tiếp tục trận chiến đã bị gián đoạn trước đó.
Sử dụng sức mạnh của Eevee để thay đổi giữa các lần tiến hóa của nó, cậu cuối cùng đã có thể đánh bại anh. Bất chấp thua cuộc, anh vẫn hài lòng và chọn ra đi. Chương vàng, bạc và pha lê. Có thông tin tiết lộ rằng anh đã gặp Koga khi rời đảo Ceres, và cả hai đã chọn tập luyện cùng nhau. Lần đầu tiên họ xuất hiện dưới lòng đất trong khi Red và Blue đang đào một đường hầm đến rừng Ilex. Sau đó, sau thất bại của người đeo mặt nạ, anh và Koga chạm trán với hai tay sai của người đeo mặt nạ Will và Karen, những người đã đồng ý đi cùng họ. Trong những năm tới, họ sẽ được biết đến với cái tên Tứ Thiên Vương Kanto mới. Chương trái tim vàng và linh hồn bạc. Anh và 3 thành viên Tứ Thiên Vương khác đã gặp Go tại Pokeathlon Dome và thi đấu trong một loạt các sự kiện Pokeathlon với anh ấy. Anh thi đấu với Go trong Block Smash, chỉ sử dụng Machamp của mình trong khi Go sử dụng toàn đội của mình. Mặc dù Bruno cuối cùng đã dẫn trước nhưng cậu đã cố gắng bắt kịp tốc độ của mình và cuối cùng giành chiến thắng trong sự kiện này. Khi cậu đề cập đến Lan tại một thời điểm, anh coi anh ấy như một người bạn cũ của mình. Cậu cũng thưởng cho anh vài món trước khi rời đi, và anh ngay lập tức say mê hương vị của những thanh kẹo Rex. Ở cuối chương, người ta thấy Whitney gửi cho anh một hộp đầy thanh kẹo Rex khiến anh rất vui. Tính cách, anh gắn những quả bóng Poké của mình vào đầu côn nhị khúc. Lực anh sử dụng vũ khí khiến bảo bối thần kỳ của anh được giải phóng ở tốc độ cao, giúp anh có lợi thế trong các trận chiến. Anh ta cũng có một Hitmonlee độc đáo với cánh tay linh hoạt như chân của nó, điều mà trước đây được cho là không thể. Trong quái vật bỏ túi, anh ra mắt trong chương 34. Khi Red, Clefairy và Pikachu đang ở ngoài vườn, họ để ý thấy anh đang tập luyện với Hitmonlee và Hitmonchan của mình. Anh mời họ đến, và điều đầu tiên anh bảo họ làm là đi dưới thác nước. Sau khi đào thác, anh đã cho họ phá vỡ một số viên gạch. Sau đó, anh cho họ ngồi thiền. Trong lúc thiền định, Clefairy, vì một số lý do kỳ lạ, đã quyết định làm gián đoạn khóa đào tạo, khiến mọi người vô cùng tức giận. Sau đó, anh tiết lộ mình là một trong Tứ Thiên Vương. Clefairy sau đó bắt đầu làm rối tung mái tóc của mình, dẫn đến việc nó bị đuổi khỏi võ đường. Bruno gọi Machamp của mình và hai Oni để xử lý Clefairy sau khi buộc Hitmonlee và Hitmonchan chiến đấu với nhau. Họ gần như đã đánh bại được Clefairy, chỉ để Pikachu can thiệp. Anh xuất hiện trở lại trong chương thứ 106, nơi được tiết lộ rằng anh là một phần của Tứ Thiên Vương Zohato. Anh cùng với Koga và Will rơi xuống từ Elite Four Tower, dường như đã bị Karen đánh bại. Sau đó được tiết lộ rằng, sau khi kiệt sức vì luyện tập, Karen quyết định kể cho họ nghe một trò đùa kinh khủng, và họ đã ngã xuống tòa nhà sau khi nghe thấy nó. Trong bảo bối thần kỳ Gen Show, anh xuất hiện trong chương 9 với tư cách là thành viên thứ hai của Tứ Thiên Vương. Anh chiến đấu với Satoshi bằng Hitmonlee của mình và bị đánh bại, cho phép cậu chuyển sang phòng tiếp theo để đối mặt với Agatha. 5. Thông tin bên lề. Trong tập đầu tiên của hoạt hình bảo bối thần kỳ, một người trong bóng tối rất giống anh xuất hiện sử dụng Nidorino và Oni. Người ta chưa bao giờ chính thức xác nhận liệu người này có thực sự là anh hay không, mặc dù những điểm tương đồng trở nên đặc biệt rõ ràng trong các phiên bản chất lượng cao hơn của tập phim. Tóc của anh đã thay đổi từ thế hệ 2 sang thế hệ 3 sang kiểu dài hơn, sẫm màu hơn, màu da của anh cũng trở nên sáng hơn. Trong thế hệ 3, yêu tinh thế giới bên kia của anh luôn rời mắt khỏi người chơi sau khi bị đánh bại. Hình dạng ban đầu của anh trong thế hệ 1 và các hình dạng thế giới bên ngoài trong thế hệ 2 và 3 cho thấy anh với đôi mắt nhắm nghiền đáng chú ý, hơi giống với Brock, tương tự như phiên bản cuộc phiêu lưu Pokemon của anh, nhưng bắt đầu từ thế hệ tiếp theo anh trông giống như mình đã làm trong phim hoạt hình. Bruno là thành viên đầu tiên của Tứ Thiên Vương được gặp trong hoạt hình, ngoại trừ Koga, người không phải là thành viên vào thời điểm xuất hiện. Không có nhân vật nào của anh từng cho thấy anh đứng dậy. Anh, Lan, Koga, Kailin và Grimsley là những thành viên Tứ Thiên Vương duy nhất đã xuất hiện trong hơn một thế hệ, không bao gồm các bản làm lại. Anh là thành viên duy nhất của Tứ Thiên Vương Liên minh Indigo giữ được danh hiệu đó giữa thế hệ 1 và 2. Anh, Lan và Koga là những thành viên duy nhất của Tứ Thiên Vương đã xuất hiện trong tất cả các thế hệ trước thế hệ 5. Trong 3 người, anh là người duy nhất luôn giữ tư cách là thành viên Tứ Thiên Vương. Mặc dù diễn ra 3 năm sau, bảo bối thần kỳ của anh ở thế hệ 2 ở cấp độ thấp hơn so với thế hệ 1. Điều tương tự cũng xảy ra với Lan và Blue. Anh và Koga là những thành viên Tứ Thiên Vương duy nhất có cùng loại đặc sản với tư cách là trưởng phòng hội quán ở các khu vực cụ thể của họ. Anh có Nazi bất hợp pháp trong Pokemon Stadium 2, sức mạnh cổ đại là chiêu chứng, trong khi đại bộc phá là đĩa chiêu thức của thế hệ 1. Trong các trò chơi thế hệ 1, các trận chiến chống lại Lorelei, anh và Agatha sử dụng chủ đề trận chiến huấn luyện viên tiêu chuẩn, trong khi chủ đề trận chiến trưởng hội quán chỉ được diễn ra với Lan. Trong bảo bối thần kỳ lửa đỏ và lá xanh, chủ đề trận chiến của trưởng hội quán diễn ra trong các trận chiến chống lại cả 4 thành viên của Tứ Thiên Vương. Vậy là hết rồi, cảm ơn mọi người đã xem. Nếu thấy video hay thì hãy like, share và đăng ký nhé. Nếu có một vài từ không hiểu, vui lòng bật phụ đề khi xem video.